Năm 2021-2022, Tổ chức Bánh mì cho Thế giới tiếp tục phối hợp với Trung tâm Hỗ trợ Phát triển vì Phụ nữ và Trẻ em thực hiện dự án cải thiện điều kiện sống cho người nghèo thông qua cách tiếp cận quản lý cộng đồng tại huyện Bạch Thông. Sau 6 tháng thực hiện giai đoạn 1, dự án đã thu được nhiều kết quả tích cực. Là một trong 6 thôn của xã Nguyên Phúc được chọn tham gia dự án cải thiện điều kiện sống cho người nghèo thông qua cách tiếp cận quản lý cộng đồng giai đoạn 1. Thôn Ngoàn đã nhanh chóng thành lập nhóm nòng cốt tham gia các buổi tập huấn, đào tạo của dự án. Bà Đinh Thị Sinh, trưởng thôn Ngoàn là người phụ nữ dân tộc thiểu số. Ngoài công việc của trưởng thôn chủ yếu tuyên truyền, vận động người dân thực hiện chính sách pháp luật, thì bà chưa từng thực hiện một dự án nào với vai trò là người đứng chủ. Nhưng khi tham gia vào dự án, bà Sinh với vai trò là người đứng đầu thôn đã học hỏi, cùng thôn bàn bạc, lựa chọn thực hiện tiểu dự án làm đường với kinh phí 150 triệu đồng. Sau khi xác định được mục tiêu thực hiện, nhóm nòng cốt của thôn lập dự toán sao cho phù hợp, một mặt đi lựa chọn từng vật liệu, thuê máy móc, mặt khác vận động người dân cùng chung tay tham gia. Tuyến đường dài hơn 300 mét đã nhanh chóng được xây dựng và hoàn thành. Tiếp theo thành công đó, thôn Ngoàn lại được hỗ trợ để xây dựng hệ thống tưới tiêu cho dự án trồng mơ sạch. Một lần nữa, người dân trong thôn lại đoàn kết cùng nhau thực hiện. Thì đúng là cái lần đầu tiên mình tự quyết, tự làm, tự lập kế hoạch từng một tí một. Thì buổi đầu cũng thấy khó khăn thật. Nhưng về sau thì cái đấy là cái trao dồi cái kinh nghiệm cho mình. Cái phụ nữ mình không được đi đâu nhiều. Mà có cái dự án này là từ lúc lên lập kế hoạch, từ mua vòi vật liệu tất tật là phụ nữ làm hết. Bây giờ cũng cảm thấy vui là mình cũng hiểu biết một phần nào về những cái công trình, về những cái giấy tờ. Như các cháu là ở đấy là giấy tờ, giấy bút thì các cháu thì làm quen. Còn cô thì mới bắt tay vào, nhưng mà cũng rất là vui luôn. Được tập huấn, được trao dồi kinh nghiệm, được học hỏi các thôn bạn. Dự án cải thiện điều kiện sống cho cộng đồng nghèo thông qua cách tiếp cận quản lý cộng đồng với mục tiêu năng lực của phụ nữ được cộng đồng thừa nhận nhờ các đóng góp của họ vào quá trình phát triển tại địa phương. Do vậy, ở hầu hết các thôn hưởng lợi, người phụ nữ được tham gia, được tự quyết nhiều hơn, qua đó góp phần thay đổi về tư duy và nhận thức của người phụ nữ trong xã hội hiện đại. Không chỉ trong công việc cộng đồng mà còn áp dụng khoa học kỹ thuật trong sản xuất. Trước đây, chị Nông Thị Phương, thôn Nà Lốc, xã Nguyên Phúc thường trồng dưa lê, dưa lưới theo kinh nghiệm truyền thống. Được tham gia vào dự án trồng dưa sạch, chị Phương cùng với 5 thành viên khác của nhóm xây dựng nhà lưới trồng dưa. Đây là hình thức không còn mới, nhưng với bản thân chị Phương và các thành viên thì lại là một kiến thức rất mới mẻ, mang tính đột phá trong sản xuất nông nghiệp. Tư duy nhận thức thay đổi, dẫn đến thay đổi về hành vi. Chị tin tưởng vào một vụ mùa đầy hứa hẹn khi dưa được áp dụng khoa học kỹ thuật và trồng trong nhà lưới. Khi được tham gia vào cái nhóm này thì tôi thấy được nhiều cái lợi ích. Thứ nhất là mình được học hỏi kinh nghiệm, tăng gia sản xuất của những cái mô hình tiêu biểu. Mình học hỏi được những cái kinh nghiệm của người ta về để bổ sung cho những cái công việc của mình đang bắt đầu làm. Bởi vì năm nay cũng là năm đầu tiên là các chị em được tham gia vào cái mô hình như thế này ấy. Thì thứ nhất là còn bỡ ngỡ, cái thứ hai nữa là trước đây thì cũng chỉ toàn sản xuất theo cái kinh nghiệm truyền thống thôi. Bây giờ học hỏi thêm thì cũng hy vọng là nó sẽ mở sang một trang mới cho các chị em trong hội. Quản lý cộng đồng là phương pháp quản lý mà ở đó người dân là chủ thể, người dân có quyền và biết cách xác định các vấn đề ưu tiên, biết lập kế hoạch, thực hiện giám sát và đánh giá các hoạt động phát triển một cách công khai, minh bạch và có trách nhiệm giải trình. Đó là mục tiêu mà dự án cải thiện điều kiện sống cho cộng đồng nghèo thông qua cách tiếp cận quản lý cộng đồng thực hiện. Khi áp dụng quản lý cộng đồng, năng lực và trách nhiệm xã hội của người dân và chính quyền địa phương sẽ được nâng cao. Sau 6 tháng thực hiện giai đoạn 1 của dự án, có 10 thôn được hưởng lợi, trong đó xã Tân Tú có 4 thôn, Nguyên Phúc có 6 thôn với số tiền hỗ trợ 1,5 tỷ đồng. Người dân đối ứng gần 600 triệu đồng để thực hiện 17 tiểu dự án. Kết quả, gần 1.100 mét đường bê tông, xây dựng đường cấp phối vào khu sản xuất được hơn 730 mét, 302 mét kè đường, gần 2.500 mương bê tông, 650 đường ống dẫn nước tưới, 2 phai đập, hỗ trợ đào 3 giếng khoan công nghiệp và 13 máy bơm nước. Qua đánh giá, các chỉ số cơ bản đều đạt như cải thiện điều kiện nước tưới sản xuất cho 33 ha ruộng, giúp tăng năng suất lúa ít nhất 10%. Đặc biệt có 14 ha từ sản xuất một vụ một năm do thiếu nước, này đã có thể sản xuất 2 vụ một năm. Hơn 1.700 người được hưởng lợi từ các tiểu dự án,
trong đó phụ nữ chiếm 51%. Dự án hướng đến nâng cao năng lực cho phụ nữ, do đó 4 mô hình nông nghiệp không hóa chất đều do phụ nữ làm trưởng nhóm. Tư duy, năng lực của phụ nữ nông thôn nói chung đã được thay đổi. Thì dự án thì là hiện nay đang triển khai trên 6 thôn của xã. Thì qua kênh của Hội Phụ Nữ thì có 3 nhóm là chị em phụ nữ được thực hiện mô hình làm gọi là phát triển kinh tế. Thì có trong 3 nhóm thì hiện nay đã thực hiện xong cái giai đoạn 1. Thì qua quá trình thăm nắm và thúc đẩy thì tôi cũng thấy là các nhóm cũng đã rất phấn khởi khi được dự án hỗ trợ và có cái nguồn lực để mình mạnh dạn đầu tư, tập trung phát triển kinh tế theo địa phương mình ấy. Qua các hoạt động của dự án triển khai tại 6 thôn ấy, thì hiện nay thì chị em thì cũng thấy là mình cũng là một thành viên trong gia đình, là cũng gần như là cũng là người lao động chính trong gia đình, nên là các chị em cũng đã rất là phấn khởi và cũng đã các nhóm nòng cốt về cũng đã thường xuyên tuyên truyền trong thôn, trong chi hội, nên là cũng đã dần thay đổi cái nhận thức cho mọi người trong thôn, trong xã, và trực tiếp là hội cũng thường xuyên tuyên truyền qua kênh của hội nữa, nên là chị em cũng rất là tự tin. Và tất cả các mô hình phụ nữ của Bạch Thông thì được đánh giá là có hiệu quả, đặc biệt nhất là các cái dự án mà do phụ nữ triển khai thực hiện. Và hôm nay thì dự án phát triển nâng cao năng lực trong quản lý cộng đồng ấy, thì phần lớn cũng là chị em phụ nữ tham gia. Đấy, cũng mong là chị em phụ nữ tiếp tục phát huy hiệu quả kết quả của mình. Thành công ban đầu của giai đoạn 1 dự án là tiền đề quan trọng để dự án cải thiện điều kiện sống cho cộng đồng nghèo thông qua cách tiếp cận quản lý cộng đồng tiếp tục thực hiện giai đoạn 2 đến hết năm 2022. Người dân được trao quyền làm chủ, tự quyết, năng động và sáng tạo hơn. Do đó, tinh thần đoàn kết đã được tăng lên đáng kể. Với những kinh nghiệm được đúc rút trong quá trình thực hiện giai đoạn 1 là cơ sở để giai đoạn 2 sẽ tiếp tục gặt hái được nhiều thành công và những kết quả quan trọng hơn. Qua đó góp phần thay đổi diện mạo nông thôn, hiện thực hóa công tác giảm nghèo và đặc biệt hơn nữa là năng lực quản lý cộng đồng nói chung và phụ nữ nói riêng ngày càng được nâng lên.